Đừng uống nữa. Bên kia. Xin chào. Xin chào sếp. Khách quý đã đến. Ngồi đi, ngồi đi. Mời sếp ngồi đi. Xanh lại đến đây. Chúc mừng bộ phận của cô đã giành được một dự án lớn. Lại có thêm người mới nữa. Sếp Quản Nhất Hạc là người không có việc gì thì sẽ không tham gia mấy hoạt động như thế này. Có chuyện gì thì cứ nói thẳng ra đi. Giữa tôi và anh không cần phải vòng vo đâu. Đúng là tôi có chuyện này muốn nhờ, nhưng đến chúc mừng cũng là thật lòng đấy. Thật lòng hay không cũng không sao. Anh nói xem là chuyện gì. Vì Maggie xin nghỉ, tôi muốn điều một người từ bộ phận của cô đến giúp đỡ, tiếp quản công việc của cô ấy, đến giúp đỡ chúng tôi hoàn thành dự án sự nghiệp cây trái. Muốn lấy người sao? Vậy phải xem trong tổ chúng tôi có ai đồng ý đi với anh không đã. Người của cô đương nhiên là để cô quyết định rồi. Thế này đi, nếu như hôm nay anh có bản lĩnh khiến ai đó tự nguyện đi cùng anh, thì tôi sẽ cho anh mượn người đấy. Đúng rồi, cuối tuần này tôi có hẹn với giám đốc Tần của công ty Hâm Hà đi chơi golf. Cô có muốn đi cùng không? Cảm ơn anh. Hâm Hà là dự án mà tôi nắm bắt được một mình. Tôi biết là làm thế nào để lấy lòng giám đốc Tần. Thật sự rất cảm ơn chị. Mary, chị biết không? Hôm nay em có nhiều cảm xúc trái ngược nhau. Em được làm nhân viên chính thức rồi, nhưng lại thất tình. Cô gái đó chạy đến công ty nói em là Tiểu Tam. Cô ta mới là Tiểu Tam ấy. Em vẫn chưa chia tay mà. Không thể nào. Tôi không quan tâm cô ta là ai. Tôi đang họp. Im lặng hết cho tôi. Người trong tổ Mary, tôi qua đấy quát tháo người ta không thích hợp lắm. Hóa ra là cô ấy. Em vẫn chưa chia tay đâu. Cô ta đã hẹn hò với người yêu em rồi. Không đúng, là bạn trai cũ của em chứ nhỉ. Suốt 1 năm rưỡi đấy. Đây là ứng cử viên chuyên nghiệp mà anh nói sao? Cũng đủ rồi, đi thôi. Đừng đi, vẫn chưa mượn được người mà. Thôi, không mượn cũng được. Không ba, ba, ba. Bác Tài ơi, mở cửa. Mở cửa. Bác Tài mau đi đi, đưa tôi về nhà. Cô lên nhầm xe rồi. Tỉnh lại. Tỉnh lại đi. Cô lên nhầm xe rồi. Alo, mẹ tìm con à? Tôn Nham không tới đón con nữa. Chúng con chia tay rồi. Con không say, không liên quan đến chuyện chia tay. Con khó chịu muốn chết đây. Sao không có tiếng gì thế? Sao điện thoại lại hết pin chứ? Đến mẹ cũng không có nữa. Mình muốn chết quá. Alo, sếp à, tra giúp tôi địa chỉ nhà Diệp Tiểu Bạch tổ 1 ở đâu? Ai? Diệp Tiểu Bạch. Được, xin đợi một chút ạ. Nhà vệ sinh ở đâu thế?
Đi từ từ thôi. Điện thoại của tôi đâu? Đứng yên. Để tôi. Sao nhìn anh giống sếp quản nhất hạc thế? Sao lại hết pin rồi? Tiểu Bạch, cuối cùng con cũng nghe điện thoại rồi. Con đang ở đâu vậy? Mẹ, con về nhà rồi. Ai đưa con về? Con về một mình sao? Chỉ có một mình con. Cho mẹ xem nào. Mẹ xem đi. Mẹ xem đi. Vâng, chỉ có một mình con thôi. Mẹ nhìn đi. Tiểu Bạch, cửa của con chưa đóng kìa. Mau đóng cửa lại đi. Mở cửa không an toàn. Vâng, sao con lại quên mất nhỉ? Con làm mẹ lo lắng muốn chết. Vừa rồi con đòi sống đòi chết. Lâu như vậy chẳng liên lạc được với con, dọa mẹ chết mất. Con và Tôn Nham rốt cuộc chuyện là sao? Con đừng có nghĩ quẩn đấy. Không sao. Con chỉ là uống say nói lung tung thôi. Mẹ yên tâm, con sẽ không nghĩ quẩn đâu. Con về bằng cách nào vậy? Ai đưa con về? Sếp quản đưa con về. Sếp quản? Sếp quản là ai? Là sếp ở công ty con. Là nam hay là nữ? Là nam. Được rồi mẹ. Con phải đi ngủ rồi. Ngày mai con còn đi làm nữa. Được rồi. Vậy con mau chóng nghỉ ngơi đi. Đừng nghĩ chuyện của Tôn Nham nữa. Sau này mẹ giới thiệu người tốt hơn cho con. Diệp Tiểu Bạch, phải phấn chấn lên. Không kết hôn được thì sao? Mình còn có công việc. Chỉ cần mình nỗ lực, công việc nhất định sẽ không vứt bỏ mình. Tên khốn. Mình sẽ không vì anh ta mà rơi nước mắt nữa. Mình sẽ không vậy nữa. Mình nhất định làm được. Tình yêu 5 năm lại để người khác đến nói chia tay hộ. Không được khóc. Không được vì kẻ khốn đó mà rơi nước mắt. Sếp ạ. Sếp, đây là món quà đầu tiên bạn trai tặng cho tôi. Được rồi. Chuyện tình cảm riêng tư của cô tôi không có hứng thú biết. Chuyện tối nay Cao Sơn nói, giờ tôi trả lời cô. Tối nay, tổ chúng tôi không cần người làm việc bằng tình cảm, tâm trạng kích động và không chuyên nghiệp đâu. Đèn kiểu gì vậy chứ?
Không phải như vậy. Tiểu Bạch mở cửa. Tiểu Bạch, bố đây. Bố đây. Sao mấy lại đến chứ? Cô không định mở cửa sao? Tiểu Bạch, sao bố lại tới đây? Mẹ con gọi điện cho bố nói con gặp nguy hiểm. Con uống rượu à? Con không sao. Này, anh là ai? Tôi là đồng nghiệp của Tiểu Bạch. Anh làm gì? Đây là sếp quản ở công ty bọn con. Quản cái gì? Quản con. Chính là lãnh đạo. Lãnh đạo? Anh là lãnh đạo cũng không thể nửa đêm một mình ở trong nhà một cô gái được. Cô nghỉ ngơi sớm đi, tôi về đây. Tạm biệt ông Diệp. Xin lỗi, tôi không họ Diệp. Tôi họ Vương. Tạm biệt. Tạm biệt sếp quản. Một đứa con gái đừng có ai cũng dẫn vào nhà. Biết người, biết mặt, không biết lòng. Hiểu không? Tiểu Bạch, mẹ biết tin con thất tình cũng rất đau lòng. Điều tốt nhất chắc chắn vẫn đang chờ đợi con ở phía trước. Nếu sau này gặp được người nào tốt, cần kết hôn, nhất định phải kết hôn. Con nghe chưa đấy? Tuyệt đối không được giống như mẹ, làm lỡ cả cuộc đời mình. Còn nữa, mẹ phải dặn con, thất tình không hề đáng sợ. Sợ nhất là mất lòng tin vào cuộc sống. Con gái ngoan à, mẹ mong con hãy sống như chú chim hải yến giữa mưa bão, sải cánh bay lượn trong bão giông. Chào sếp. Bản báo cáo làm thế nào rồi? Chào sếp, ngồi đi. Được đấy. Quản Nhất Hạc có đồng ý hay không? Nằm trong lần này đấy. Làm xong thì gửi mail cho tôi. Vâng. Đúng rồi thưa sếp. Anh đã nói với Mary về chuyện điều người chưa? Chị ấy có đồng ý không? Mary ư? Chẳng phải tối hôm đó đã đồng ý rồi sao? Thật ư? Tốt quá rồi. Tôi gửi cho Quản Nhất Hạc rồi nhé. Cũng không biết sếp ấy có công nhận tôi không? Yên tâm, tôi vẫn kỳ vọng vào cô lắm. Tiểu Bạch, mẹ biết tin con thất tình cũng rất đau lòng. Cao Sơn. Anh vừa gửi gì cho tôi đấy? Tôi bảo Tiểu Bạch làm mà. Đây là báo cáo cô làm đấy à? Xin lỗi sếp, tôi gửi nhầm ạ. Không sao, cô mau về gửi lại đi. Vâng, tôi gửi lại ngay. Anh nhất định phải xem nhé. Tôi đã bảo anh Diệp Tiểu Bạch không ổn mà. Anh lại cứ để cô ấy làm báo cáo này. Nơi như Phong Thịnh, một cây củ cải, mấy cái hố. Anh bảo tôi tìm người đột xuất. Tìm được một người thế này là đã tốt lắm rồi. Anh xem người có năng lực thì không có thời gian. Có năng lực, có thời gian thì không dám đắc tội với cấp trên của mình. Anh cứ xem báo cáo cô ấy làm trước. Biết đâu lại được thì sao? Vừa rồi vẫn chưa đủ bất ngờ hả? Ai mà không mắc lỗi? Anh xem, tốc độ hối cải thế này giàu thành ý thật. Xem đi. Xem đi mà. Nhỡ mà bỏ lỡ nhân tài thật, tôi cho anh biết hối tiếc cũng không kịp. Anh châm trước một chút đi. Alo, sếp Cao Sơn. Alo, Diệp Tiểu Bạch. Quản Nhất Hạc xem báo cáo của cô xong hết sức hài lòng. Có gì sẽ đích thân nói chuyện với cô về vụ công tác Hồ Nam. 10 phút sau cô ghé phòng sếp ấy nhé.
Tôi biết rồi. Tôi nói hết sức hài lòng lúc nào chứ? Được rồi, tìm người đột xuất không dễ gì đâu. Tôi khuyên anh nói chuyện một chút đi. Phía giám đốc Trần có việc, tôi qua đó trước. Được. Nói chuyện đi đấy. Chào sếp. Mẹ, Tiểu Bạch à, email mẹ gửi con nhận được chưa? Con đã nói với mẹ bao nhiêu lần rồi, trong giờ làm con không thể tùy tiện nghe điện thoại được. Mẹ nghĩ quá xa rồi, con và Tôn Nham chia tay chỉ đơn giản là hết yêu nhau thôi. Con thật sự không phải vì mẹ và bố con ly hôn mà sợ kết hôn. Xin mẹ đừng tự trách mình nữa. Vậy mẹ giúp con đăng ký ở vài trung tâm môi giới nữa nhé. Xem mặt ư? Không được đâu mẹ. Bây giờ con bận công việc, không có thời gian yêu đương. Con còn phải đi công tác. Con phải đến Hồ Nam, có thể phải đi hơn 1 tháng. Con đang cố tình trốn tránh. Được rồi mẹ, con đâu có trốn tránh. Con đi Hồ Nam có thể chữa lành vết thương lòng mà. Mẹ nghĩ xem, Hồ Nam non xanh nước biếc. Đến đó rồi con có thể quên hẳn Tôn Nham. Không biết chừng còn có một cuộc gặp tình cờ gì đó. Có khi lại có bạn trai mới nữa cũng nên. Cho nên mẹ đừng thu xếp cho con xem mặt nữa. Sếp ạ, ra ngoài đi. Anh Cao Sơn gọi tôi đến bảo anh có việc nói với tôi về chuyện đi Hồ Nam. Chúng tôi đi Hồ Nam là để làm việc, không phải để cô chữa trị vết thương lòng. Tôi sẽ không để một người đầu óc chỉ có thất tình và tìm kiếm một cuộc gặp tình cờ ảnh hưởng đến công việc của tôi. Vừa rồi chỉ là chỗ tôi không cần cô nữa. Cô về bộ phận của mình đi. Cô không nghe thấy hay là không hiểu tôi nói gì vậy? Đóng cửa lại. Cô thật đúng là tốn công vô ích. Sao tôi lại khổ như thế chứ? Mới bị Tôn Nham đá, sếp quản không cần tôi nữa. Mary cũng muốn đuổi tôi đi. Tôi thấy cô đau khổ là thật, nhưng đau khổ vì Tôn Nham là giả. Tình cảm 5 năm sao có thể là giả được? Cô đừng nhắc đến 5 năm. Tôi hỏi cô thật sự yêu Tôn Nham sao? Nếu như cô thật sự yêu anh ta, cô sẽ không coi cuộc sống, học tập, công việc quan trọng hơn cả anh ta. Dăm bữa nửa tháng không gặp nhau một lần, gửi một món quà coi như xin lỗi, sau đó lại cắm đầu vào tăng ca, không bị đá mới là lạ đấy. Cô đau khổ không phải vì mất Tôn Nham, mà là do cô trước đây chưa từng nếm thất bại. Đây là thất bại đầu tiên của cô. Anh nói xong tôi càng muốn khóc hơn. Tôi vì để được ở lại Phong Thịnh, đến cả bạn trai cũng mất luôn. Cuối cùng không phải vẫn đi khỏi Phong Thịnh sao? Tôi sẽ nhớ cô. Alo, cô đang ở đâu thế? Diệp Tiểu Bạch, mau về thu dọn đồ đi. 9 giờ sáng mai có mặt ở sân bay. Quản Nhất Hạc đã đồng ý rồi. Cô sẽ đi Hồ Nam cùng chúng tôi. Vâng. Thật à? Vâng, tôi nhất định sẽ đến. Sao thế? Sếp quản đồng ý cho tôi đi Hồ Nam rồi. Thật à? Sao đột ngột thế? Dù sao cũng chúc mừng cô. Cạn nhé.
Hôm nay coi như chầu rượu cổ vũ tôi. Diệp Tiểu Bạch tôi phải xốc lại tinh thần. Quên tên tồi tệ đó đi. Quên xem mặt đi. Tôi không làm thì thôi. Đã làm thì phải làm thật tốt. Của hai sếp đây. Cà phê tôi vừa mới mua. Sao cô biết giờ này chúng tôi phải uống cà phê? Liên lạc với tài xế chưa? Tôi đã liên lạc rồi. Anh ta đang ở bãi đỗ xe đợi chúng ta. Lịch trình 2 tiếng đồng hồ. Bữa trưa chúng ta có 2 sự lựa chọn. Một là tìm một quán cơm trên đường đi, hay là mang đồ ăn trên đường. Lựa chọn 2 đi. Vâng, tôi đã đặt trước đồ ăn nhanh ở sân bay. Giờ tôi sẽ đi lấy. Được. Anh xem cô bé này được chứ? Khá là nhanh nhẹn. Vừa xuống máy bay đã được uống cà phê nóng. Đúng là tỉnh cả người. Chúng ta đi công tác bao nhiêu lần rồi, lần đầu tiên được hưởng thụ như vậy đấy. Chỉ là ngày đầu, xem mấy ngày sau đã. Được rồi, anh đừng hà khắc như thế. Họ là con gái, làm được thế cũng không dễ dàng gì. Được rồi, đến ngay đây. Trượt chân à? Sàn trơn quá, đi phải cẩn thận chứ. Không sao chứ? Tôi không sao. Xin lỗi sếp, tôi sẽ đi mua lại phần khác. Không cần đâu. Dọn chỗ này đi. Mau đi thôi. Quản nhất Hạc thường dùng nhiều nhất là 3 ngày để thử thách mọi người. Nếu như cô không muốn 3 ngày bị trả về, tôi khuyên cô đừng mắc sai lầm. Vâng, sếp Cao. Sao sếp quản đột nhiên lại đồng ý cho tôi đến Lương Sơn vậy? Mary chủ động tìm đến quản nhất Hạc. Tại sao? Mặc kệ tại sao, giờ cô đã ở đây rồi. Học bản lĩnh với sếp quản. Có bản lĩnh, mọi việc sẽ tốt hơn. Tập dượt lên sàn chứng khoán của sự nghiệp cây trái vô cùng quan trọng. Thành bại nằm ở bước này. Kim Tử, làm gì thế? Con đang tìm thông tin trong ngành của Phong Thịnh. Không phải bố bảo biết người biết ta trăm trận trăm thắng sao? Phong Thịnh là bạn tốt của chúng ta, đâu phải là kẻ địch. Con biết rồi. Sự nghiệp cây trái. Hoan nghênh chuyên gia. Chỉ đạo công việc. Thề chết đoạt được. Niêm yết thành công. Khí thế này chỉ thiếu xông lên đầu bảng thôi. Sếp Cao, sếp Triệu đang chỉ huy đánh trận sao? Sếp Triệu là bộ đội chuyển ngành mà. Sếp Quản, hoan nghênh, hoan nghênh. Đã lâu không gặp. Vừa đến chỗ ông đã thấy khí thế hừng hực. Tác phong là sức mạnh mà, phải có đủ khí thế. Chào mọi người, chào cô. Tôi biết các anh, 2 nam thần của Phong Thịnh. Tôi giới thiệu với mọi người nhé. Đây là trợ lý. Gọi tôi là Kim Tử được rồi. Anh là Quản nhất Hạc. Hân hạnh. Anh Cao Sơn, hân hạnh. Chào mọi người, tôi là Diệp Tiểu Bạch, là nhân viên phân tích mới vào nhóm. Chào cô, chào chị Diệp. Nhân viên phân tích đúng không? Vậy chị phân tích xem 2 người họ ở công ty ai đào hoa hơn? Tôi làm về phân tích tài chính, là đánh giá dự án, phân tích thị trường. Chị Tiểu Bạch, sao chị có thể đáng yêu như vậy chứ? Tôi đùa chút thôi, sao phải nghiêm túc thế chứ? Kim Tử hoạt bát như vậy, trong tương lai sẽ hợp tác vui vẻ lắm đây. Con bé vừa từ nước ngoài trở về, chưa có kinh nghiệm làm việc gì. Lần này chủ yếu là phối hợp công việc với các anh, học hỏi các anh nhiều hơn. Kim Tử, phải trân trọng cơ hội lần này đấy, biết chưa? Rõ ạ. Tôi cũng mới tốt nghiệp, chúng ta học hỏi lẫn nhau nhé. Được, chị Tiểu Bạch. Rất vui được học tập chị. Mời sếp Quản, mời. Chị quét mã đi. Được. Kim Tử này và sếp Triệu có mối quan hệ không bình thường đâu. Bớt lắm chuyện đi.
Được rồi. Người này không dễ chơi đâu. Chăm sóc chút nhé. Anh xem, căn phòng này đặc biệt chuẩn bị cho các anh. Khoảng thời gian này các anh làm việc ở đây nhé. Xem còn cần gì thêm không? Cũng ổn rồi, đều rất tốt. Tôi thấy thiếu máy pha cà phê. Các anh làm ngành tài chính không phải mỗi ngày uống ít nhất 3 cốc cà phê sao? Mua đi. Việc này cứ giao cho tôi. Sếp quản, anh thích uống cà phê gì? Esmeralda Geisha được không? Lam Sơn đi. Sếp quản thích cà phê Lam Sơn, gấp đôi cà phê, không cho thêm đường. Việc này không quan trọng. Sếp Triệu, sự nghiệp cây trái lần đầu phát hành cổ phiếu công khai đã đến thời điểm mấu chốt rồi. Đây là lần hướng dẫn cuối cùng trước khi họp, buộc phải chuẩn bị kỹ lưỡng. Ngoài việc mô phỏng hỏi đáp của các buổi họp lần trước, còn phải rà soát toàn bộ tài liệu một lần nữa, không thể có sai sót. Sự nghiệp cây trái có thể đi đến ngày hôm nay quả thực không dễ dàng, tuyệt đối không được có sai sót. Chúng ta đến vườn cây xem đi. Được. Tôi xin lỗi. Việc này có phải con làm không? Việc này không thể trách con. Con làm việc vụng về. Mau giúp đi. Chị Tiểu Bạch, hay là chúng ta đừng vào nữa. Chúng ta đi giày cao gót không tiện. Không thông qua khảo sát thực tế làm sao có được số liệu chính xác. Vậy chúng tôi sơ suất rồi. 2 cô gái không cần đi nữa đâu. 2 người vào xe của tôi nghỉ ngơi đi. Bảo tài xế mở điều hòa lên. Sếp Triệu, ở Phong Thịnh chúng tôi công việc không phân biệt nam nữ. Ông bật đèn xanh cho cấp dưới của ông là được. Tôi không cần chăm sóc đặc biệt. Nói kiểu gì thế? Tôi không muốn giày cao gót dính toàn bùn. Đây là chăm sóc đặc biệt sao? Đúng là kênh kiệu. Kim Tử, anh nói kiểu gì thế? Vốn dĩ là thế mà. Phụ nữ nên nhận được sự tôn trọng. Sao lại thành chăm sóc đặc biệt? Thực sự tôn trọng phụ nữ thì nên để phụ nữ đi làm việc giống như đàn ông. Được rồi, chúng ta đi nào. Đừng trách Tiểu Bạch kênh kiệu. Chúng tôi làm ngành tài chính, nữ cũng như nam. Nam thì phải như LV. LV? Tại sao lại như thế? Sao không phải là Chanel? LV ư? Con lừa à? Vui thật. Chưa thấy ai tự nói mình thế. Đi thôi. Chỗ này trồng toàn quýt, có mấy chục nghìn mẫu. Sau đó điều chỉnh cơ cấu thêm loại quả khác. Cũng đưa hoa quả vào chế biến. Bên kia cũng vậy. Chúng tôi trồng khá đa dạng chủng loại. Ví dụ như lãng phong, phong tề. Tôi nói cô rồi, quan hệ giữa cô ấy với sếp Triệu không bình thường. Trợ lý gì chứ, là nói dối đấy. Cô ở Phong Thịnh có đãi ngộ này không? Tôi nói cô nghe, bình thường hay dở kiểu làm nũng một chút đấy. Cô biết không? Ý anh là Kim Tử là người đó của sếp Triệu. Ý tôi là bảo cô giữ quan hệ tốt với cô ta. Nếu đã vậy, ngồi văn phòng hưởng điều hòa là được. Đi theo gây rối thế này không phải ảnh hưởng đến việc niêm yết hay sao? Cao Sơn, qua đây. Có việc gì không thể nói to thế? Sao tôi lại làm ảnh hưởng đến việc niêm yết? Công ty lớn như vậy, vì tôi không muốn vào vườn hoa quả mà ảnh hưởng đến việc niêm yết sao? Logic gì vậy? Tôi nói là quý công ty hiện nay đã đến thời điểm mấu chốt để niêm yết lên sàn. Thế nên công việc trước mắt rất gian khó, càng phải nghiêm túc, chịu khó, đúng không? Vậy ý chị nói là tôi không nghiêm túc, không chịu khó đúng không? Không phải. Tôi thật sự không có ý đó. Tôi nói là công việc này của chúng tôi rất vất vả, còn rất hại nhan sắc. Quan hệ giữa cô với sếp Triệu khác chúng tôi. Không cần mệt như vậy đâu. Vậy là ý gì? Sao lại khác? Tôi và sếp Triệu có quan hệ thế nào? Quan hệ của cô và sếp Triệu rất tốt. Rất tốt à? Vâng. Tốt thế nào? Xin lỗi, tôi còn phải ghi chép. Chị chờ đã. Chị nghĩ tôi dơ bẩn quá đấy. Diệp Tiểu Bạch,
Cô làm gì thế? Kim Tử, bố, mau đứng lên. Đau quá. Amy, giúp Tiểu Bạch đặt vé máy bay ngày mai về Thâm Quyến. Cảm ơn. Sếp quản, anh muốn đuổi tôi đi sao? Đúng. Kìa anh, việc này phải trách tôi. Là tôi đã nói sai với Tiểu Bạch. Ai cũng từng mắc sai lầm. Anh cho cô ấy cơ hội thêm 2 ngày đi. Việc này cũng không phải lỗi gì lớn. Ngành này của chúng ta, mọi việc phải hoàn hảo mới có cơ hội thắng. Đến điều cơ bản cũng không đạt tiêu chuẩn thì không thể ở lại đội của tôi. Không sao đâu Tiểu Bạch. Anh ta ăn nói khó nghe vậy đấy. Lúc anh ta mắng Maggie còn ác hơn mấy trăm lần. Để tôi khuyên anh ta thêm. Sếp Triệu, nhưng tôi... Việc hôm nay thật lòng xin lỗi. Tiệc chào mừng ư? Đến rồi, mời vào trong. Sếp quản, sếp Triệu thật độ lượng, lại bày tiệc đặc biệt chào mừng. Bảo gọi cô cùng đến đấy, nhanh nhẹn lên nhé. Với tôi mà nói, đây là bữa tối cuối cùng rồi. Không có việc gì một bữa tiệc không giải quyết được. Anh ngồi đi sếp Cao, tôi đến đây. Nào, vào đi, ngồi đây. Tiểu Bạch, bữa hôm nay chủ yếu là để đón chào mọi người. Chào mừng anh Quản Nhất Hạc. Còn có anh Cao Sơn đến chỗ chúng tôi hướng dẫn làm việc. Anh Quản, đây là sản phẩm của công ty chúng tôi. Lát nữa anh nhất định phải thử nhé. Mùi vị khá ngon. Kim Tử, hôm nay là do tôi không đúng, nói năng thiếu suy nghĩ làm tổn thương cô. Tôi xin lỗi cô. Tôi cạn ly này nhé. Tôi uống... Sếp Triệu người ta còn chưa nói gì. Mong ngồi xuống đi. Xin lỗi, không sao, không sao. Vậy được rồi, nếu Tiểu Bạch đã mở đầu rồi thì chúng ta nâng ly thôi. Nào. Tôi xin cạn trước nhé. Đi đây, Marvin, tạm biệt. Bà cô của tôi ơi, cô làm sao vậy? Làm sao là làm sao? Tôi vừa nghe người tổ 2 nói cô đặt vé máy bay về Thâm Quyến vào sáng mai. Cô hết ngày này đến ngày khác như diễn phim tốc độ vậy. Xin cô đấy, trước khi cô làm gì có thể báo hiệu trước được không? Cô thương cho trái tim đám khán giả bọn tôi được không? Bản thân tôi cũng không chịu được. Đại ma vương không dễ đối phó. Người vừa lâm trận đã hy sinh quá nhiều rồi. Cô còn muốn làm ở Phong Thịnh nữa không hả, Tiểu Bạch? Alo. Diệp Tiểu Bạch, không được khóc. Ai mà chưa từng bị cuộc sống giày vò chứ? Cô thực sự nghĩ rằng cuộc sống đang giày vò cô sao? Chuyện mà bản thân không thể kiểm soát được thì đừng đổ lỗi cho cuộc sống. Vậy anh cảm thấy bản thân anh có thể kiểm soát được cuộc sống của anh sao? Cô không uống được thì uống ít thôi. Sếp à, bây giờ tôi muốn nói với anh, từ nhỏ tới lớn, tôi chưa từng trượt ở bất kỳ cuộc thi nào. Cao Sơn, nào uống đi. Tôi chỉ có đứa con gái này, mẹ nó mất từ sớm. Còn tôi luôn bận việc bên ngoài, rất ít chăm sóc nó. Vì vậy, trong lòng tôi có chút hổ thẹn. Sau này, phải quan tâm đến nó nhiều hơn. Sau khi anh hiểu, sẽ phát hiện ra con gái tôi có lúc bồng bột, cá tính một chút, nhưng nó là đứa con gái tốt. Bố lại vậy rồi, sao bố cứ uống chút rượu lại nói nhiều vậy? Nào.
Sếp Triệu, sếp Triệu. Nào, sếp Triệu, tôi muốn mời ông một ly. Được. Được rồi. Sếp Triệu, tôi có một câu hôm nay bắt buộc phải nói. Cô nói đi. Phong Thịnh là một công ty vô cùng chuyên nghiệp và quy mô. Đúng. Lại bắt đầu dạy dỗ rồi. Cô ấy nói rất đúng. Tiểu Bạch, cho cô một like. Cô nói tiếp đi. Vì vậy, mọi người đừng vì tôi mà thay đổi cách nhìn về Phong Thịnh. Ngày mai tôi đi rồi, sẽ có người phù hợp hơn tới thay thế tôi. Cái gì? Chị định đi à? Tại sao chứ? Nào, sếp quản, không phải vì chuyện hôm nay mà anh đuổi chị ấy đi đấy chứ? Không phải anh ấy, không phải đâu. Là vì tôi làm ảnh hưởng tới hình ảnh của Phong Thịnh. Đâu có. Nhưng mà tôi rất vui. Ít nhất là có thể quen biết cô. Chị đợi một chút nhé. Chuyện hôm nay là hiểu nhầm thôi. Tôi không để bụng đâu. Tôi biết. Chuyện này không liên quan đến cô. Bố mau nói gì đi. Cô đừng uống nữa. Uống rượu không thể giải quyết được vấn đề. Vâng, đúng là rất ngon. Sếp Triệu, hy vọng chúng ta hợp tác vui vẻ. Nơi sản xuất số 3 đường Chính Hải, khu kinh tế Yên Đài, Long Khẩu, tỉnh Sơn Đông. Phó Giám đốc Quách, cái này là mọi người chuyển nho tới Sơn Đông ủ rượu sao? Hay là các anh có trang trại nhỏ ở Sơn Đông vậy? Cô nói về nho làm rượu sao? Là chúng tôi ủy thác người ở trang trại nho làm, gắn thương hiệu của chúng tôi vào. Công ty chúng tôi đã khai thác chế biến không ít loại hoa quả, nhưng chỉ có loại nho này thì chúng tôi chưa làm. Không đúng. Sếp quản, sếp Cao, hôm nay thực sự là rất vui. Anh không uống mấy đâu đấy. Tôi vẫn ổn, không sao, từ từ thôi. Ngày mai còn có việc nên không thể uống nhiều. Lần sau được không? Nhất định rồi. Sao thời tiết lại khó chịu vậy? Chỗ chúng tôi là như vậy đấy. Nói thay đổi là thay đổi. Có thể là sắp mưa đấy. Diệp Tiểu Bạch đâu? Tiểu Bạch đâu? Có phải chị ấy uống say rồi vào nhà vệ sinh nôn không? Con mau đi tìm đi, đi. Đừng. Sắp mưa rồi, mọi người mau về nghỉ ngơi đi. Để tôi đi tìm xem. Anh đi à? Tôi đi xem sao. Nhanh lên. Sếp Triệu, ông cũng mau về nghỉ ngơi đi. Vậy chúng tôi đi trước đây. Mai gặp lại nhé. Cẩn thận. Có việc gì cứ gọi điện thoại nhé. Tạm biệt, tôi đi trước đây. Tạm biệt anh. Được, tạm biệt. Mọi người cũng vất vả rồi. Chào sếp quản. Về nghỉ ngơi sớm đi, tạm biệt. Sếp Cao về nhé, tạm biệt. Phục vụ nói không thấy Diệp Tiểu Bạch trong đó. Có phải đã về khách sạn rồi không? Thuê bao quý khách vừa gọi hiện đã tắt máy. Tắt máy rồi. Thế này nhá, chúng ta về khách sạn xem cô ấy có ở đó không. Đi nào. Diệp Tiểu Bạch. Diệp Tiểu Bạch, cô về chưa? Cao Sơn, thế nào rồi? Vẫn đang tắt máy. Sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Anh nghĩ đi. Một cô gái trẻ trung xinh đẹp như vậy lại đang say rượu lơ mơ ở thành phố lạ lẫm này, lại đang nửa đêm mưa to, lạc đường, vấp ngã, bắt cóc, thậm chí có thể bị cưỡng bức rồi giết hại đấy. Đừng nói linh tinh. Còn có một khả năng vừa thất tình lại còn bị anh làm cho thất nghiệp. Đỡ đâu nghĩ quẩn lại làm chuyện gì dại dột thì sao? Báo cảnh sát đi. Báo cảnh sát gì chứ? Chưa được 24 giờ không thể thành lập vụ án. Này, anh đi đâu vậy?
Sao đột nhiên lại mất điện? Hôm nay tôi muốn nói với anh, từ nhỏ tới lớn, tôi chưa từng trượt ở bất kỳ cuộc thi nào. Sao nửa đêm lại đột nhiên mất điện? Không xảy ra chuyện gì với Diệp Tiểu Bạch chứ? Sao tối vậy? Chắc không ở đây. Ai ở phương xa dẫn dắt cả một đời. Ở nơi thành phố không có em, có bao nhiêu thời gian có thể phí hoài? Có phải cả một đời không? Không biết gì về tình yêu. Chúng ta từng vì yêu bỏ mặc tất cả. Còn có nhiều chuyện chưa làm, chi bằng trở lại như ban đầu, trải nghiệm một đời. Thời gian làm nhòa bóng em. Em nói anh như một kẻ điên, không biết gì về tình yêu. Chúng ta từng vì yêu mà bỏ mặc tất cả. Còn nhiều chuyện chưa làm, chi bằng trở lại như ban đầu, trải nghiệm một đời. Sớm như vậy mà đã có người tới công ty. Diệp Tiểu Bạch. Sếp quản, anh làm tôi giật cả mình. Sao cô lại ở đây? Vì sao lại tắt máy? Vì sao không chào một câu? Tối qua mất điện, tôi quên không sạc pin. Cô có biết vì cô tôi phải đi tìm khắp Lương Sơn không? Anh tìm tôi cả đêm sao? Lát nữa cô về Thâm Quyến trên chuyến bay sớm nhất cho tôi. Không được sếp quản, tôi vừa đối chiếu số liệu, không làm xong tôi không yên tâm đi được. Cô không đi tôi mới không yên tâm đấy. Anh xem tem rượu này. Đây là một mẫu rượu của sự nghiệp cây trái, nhưng là họ ủy thác một trang trại nho ở Sơn Đông sản xuất. Cũng có nghĩa là sự nghiệp cây trái chỉ gắn thương hiệu, họ không hề tham gia vào quá trình mua nho và sản xuất rượu nho. Nhưng cả năm ngoái, sự nghiệp cây trái đều có số liệu mua nho. Sổ sách có vấn đề. Vâng, anh xem. Ngoại trừ mấy chỗ này, còn chỗ nào có vấn đề không? Còn có khoản thanh toán này khác với sổ sách gốc. Rất có thể là làm giả sổ sách báo lợi nhuận giả. Nếu cứ giao chỗ tài liệu này cho Ủy ban Giám sát điều tra về việc làm sổ sách giả, thì đừng nói không được phê duyệt công khai cổ phiếu lần đầu, mà trong vòng mấy năm chắc chắn không thể niêm yết lên sàn được. Tối hôm qua, một mình cô đối chiếu hết một lượt tất cả tài liệu gốc à? Vâng. Xin lỗi sếp, hôm qua tôi đi vội quá nên quên không chào anh. Cô làm cả đêm sao? Tôi thừa nhận đây là cách ngốc nhất, vừa mất thời gian, vừa mất sức. Nhưng làm ngành của chúng ta hơn nhau ở lòng kiên nhẫn, sự kiên trì. Cứ coi như tập huấn vào ngành đi. Sao cô phát hiện ra việc kinh doanh nho có vấn đề? Hôm qua tôi đụng vào một cái tủ, chẳng phải tài liệu rơi ra khắp nơi sao? Lúc nhặt lên có nhìn thoáng qua, đúng lúc nhìn thấy tờ số liệu mua nho. Trí nhớ tốt lắm. Vâng, tôi cũng chỉ có một ưu điểm đó. Được rồi, giờ cô về luôn đi. Hả? Sếp quản, chuyến bay lúc 10 giờ tôi vẫn kịp sắp xếp. Bây giờ cô về khách sạn ngay đi.
ngủ bù một giấc. Ngủ một giấc ư? Số liệu còn lại đến chiều đối chiếu nốt. Sếp quản, ý anh là tôi không phải về Thâm Quyến nữa sao? Vậy không cần đợi đến chiều đâu, tôi có thể đối chiếu ngay bây giờ. Tôi đã đối chiếu hết sổ sách tài vụ của công ty trong 3 năm qua, phát hiện trong sổ sách tài vụ có số liệu giả và thao túng lợi nhuận. Những vấn đề này may mà phát hiện sớm, nếu không để đến khi báo lên Ủy ban chứng khoán mới phát hiện ra, thì phải chờ 3 năm nữa chúng ta mới có thể đăng ký niêm yết cổ phiếu lại. Vậy giờ phải làm sao? Tự kiểm tra, điều chỉnh lại sổ sách tài vụ về đúng quy phạm. Trước khi gửi lên Ủy ban chứng khoán phải xử lý hết tất cả vấn đề. Còn một chuyện nữa, tôi phát hiện các số liệu giả là của năm ngoái. Xem ra vấn đề xuất hiện ở cậu ta rồi. Nguyên kế toán trưởng Nguyễn Đông. Ông Triệu, có chuyện rồi. Lão họ Triệu kia không cho chúng tôi đường sống. Nghe tôi nói đã. Tôi đã nói với mọi người rồi, bất cứ lúc nào chỉ cần mọi người muốn, mọi người có thể ký hợp đồng với công ty sự nghiệp cây trái. Nói thì hay lắm, không phải giấy bán thân sao? Muốn chúng tôi làm thuê lâu dài cho các người, nói cho anh biết đừng có mơ, đúng đấy. Giám đốc Triệu, giờ là giai đoạn quan trọng để phát hành cổ phiếu công khai, không thể làm to chuyện. Dù đám người này vu khống cho ông, nếu điều tra cũng phải mất nửa năm đến 1 năm. Ủy ban chứng khoán sẽ tạm hoãn niêm yết. Đến lúc đó ông lại chật vật 2-3 năm, ông sẽ mất nhiều hơn được đấy. Tôi chỉ một lòng muốn giúp quê nhà làm mấy việc này. Họ không nói được câu nào tử tế. Được, tôi hiểu, đừng căng thẳng, đừng lo. Các người có biết niêm yết nghĩa là gì không? Tôi mặc xác niêm yết là gì? Kiên quyết phản đối niêm yết, trả lại chúng tôi một con đường sống. Mấy người nói ai không cho đường sống, cẩn thận. Từ từ nào. Mấy người ai là người cầm đầu? Tôi. Anh muốn thế nào hả? Dám làm, dám chịu đúng không? Vậy tôi cho anh biết tôi muốn thế nào. Anh xúi giục người khác tập trung gây rối, cố ý phá hoại tài sản của người khác, ẩu đả đánh người, nhục mạ, đe dọa người khác. Hành vi của các anh là vi phạm pháp luật, có thể sẽ phải ăn cơm tù đấy. Ăn cơm tù? Nghiêm trọng thế sao? Việc mà công ty sự nghiệp trái cây đang làm có thể giải quyết vấn đề cơm ăn cho mấy ngàn con người. Các người muốn ăn cơm tù hay muốn đường chính ăn bát cơm này? Và cả số thuế nộp cho nhà nước hàng năm không nhiều, cũng chỉ hơn 100 triệu. Thế nào? Hơn 100 triệu? Thật hay giả vậy? Người cầm đầu là anh đúng không? Không phải tôi. Bất kể có phải hay không. An ninh đâu? Bắt anh ta lại. Không phải tôi đâu. Là Nguyễn Đông bảo tôi đến gây chuyện. Không phải tôi. Ông Triệu, không phải tôi thật mà. Ông biết những người này chứ? Sao lại không biết? Đây đều là hàng xóm láng giềng. Vậy được rồi, hôm nay tôi có thể cho mấy người về. Nhưng trước khi tìm được Nguyễn Đông, tôi cần tìm được các người bất cứ lúc nào. Không được đi đâu, không ai được đi. Tôi báo cảnh sát đấy. Cảnh sát sắp đến rồi. Đi. Cảnh sát sắp đến rồi. Về hết đi bà con, đừng xem nữa. Về đi, đừng xem nữa. Anh Cao Sơn, anh giả vờ báo cảnh sát à? Thông minh đấy. Thảo nào trên mạng nói hai người là đồng đội ăn ý nhất Phong Thịnh. Siêu thật. Tất nhiên rồi, chúng tôi... Máu. Sếp quản, anh sao rồi? Lưng bị thương. Anh ấy nhịn giỏi thật. Bác sĩ, cho anh ấy dùng thuốc tốt nhất. Nếu anh ấy đi làm muộn 1 ngày thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến việc niêm yết cổ phiếu của công ty chúng tôi. Sao để mất nhiều máu thế mới đưa đến đây? Nằm viện nghỉ ngơi đi đã. Chị Tiểu Bạch, mặc dù tôi không có kinh nghiệm làm việc, nhưng tôi dám khẳng định tôi sẽ không gặp được sếp tốt như thế này nữa đâu. Lúc nãy trông anh ấy đẹp trai thật đấy. Này, anh ấy có bạn gái chưa? Không ngờ sếp ấy vì tôi mà bị thương như vậy. Ở Phong Thịnh, anh ấy là người quan trọng như thế. Vậy là hết rồi. Tôi không ở lại Phong Thịnh được nữa rồi. Chị Tiểu Bạch, chị còn chưa nói với tôi rốt cuộc anh ấy có bạn gái chưa? Mấy người làm ồn khiến tôi đau hết cả đầu. Sếp, anh tỉnh rồi à? Tôi xin lỗi. Hôm nay đều tại tôi. Tôi thật sự xin lỗi, là tôi đã hại anh.
Cô qua đây. Anh quản, anh có chuyện gì thì nói với tôi đi. Tôi không muốn chết. Sếp à, anh đừng nghĩ lung tung. Anh sẽ không chết đâu. Thật đấy. Tôi không muốn bị các cô làm phiền đến chết. Hai cô có thể ra ngoài không? Tôi muốn ngủ. Vậy được. Về rồi tôi lại đến thăm anh sau. Anh nghỉ ngơi thật tốt nhé. Tôi sẽ mang đồ ăn ngon đến cho anh. Tạm biệt sếp. Đi thôi. Diệp Tiểu Bạch, nếu cô thực sự không muốn chết sớm như thế thì lần sau gặp tôi phải vui vẻ lên một chút nhé. Vâng. Thưa sếp. Vậy tôi về đây. Anh nghỉ ngơi cho khỏe. Tôi sẽ đến thăm anh sau. Doraemon. Vâng, những thứ đó buổi sáng tôi đã làm xong rồi. Báo cáo đều đã gửi đến hộp thư của anh và sếp quản. Đi ăn cơm cùng anh Sơn đi. Sau này buổi trưa tôi sẽ không ăn cơm cùng mọi người nữa. Sao? Hẹn người khác rồi à? Không phải. Ý tôi là công ty 2 giờ chiều và làm rồi mà. Buổi trưa tôi về ăn tạm chút gì đó, còn có thể ngủ một giấc. Được rồi, muốn ăn đồ ngon lúc nào cũng có thể gọi cho tôi. Tạm biệt. Những nông dân trồng trọt đến gây sự, giờ tình hình thế nào rồi? Nắm bắt thời cơ này ký hợp đồng với họ. Cứ nói với họ, bây giờ là cơ hội tốt. Trồng cây đồng bộ, tiêu thụ đồng bộ sẽ mang đến lợi ích lớn cho họ. Còn nữa, bên Nguyễn Đông thì sao? Anh đi tìm người tiếp cận anh ta, tìm hiểu rõ suy nghĩ thực sự của anh ta rốt cuộc là gì. Hợp đồng với nhà đầu tư tôi đã xem qua rồi. Có vài vấn đề cần phải nhớ. Đầu tư phân phối cần phải kiểm soát thật tốt. Đúng, cái này phải cẩn thận. Được, sau khi anh sửa xong thì gửi lại cho tôi nhé. Cứ thế nhé. Cô đến đúng lúc lắm. Mang những đồ ăn kia đi cho tôi nhé. Tiện thể mở cửa sổ. Nặng mùi quá. Diệp Tiểu Bạch. Anh gọi tôi à? Đồ ăn ngon như vậy anh đều không ăn ư? Tôi không muốn ăn. Báo cáo này là Cao Sơn bảo cô làm à? Vâng, có phải có vấn đề gì không? Khá ổn. Khi làm việc cũng nghiêm túc đấy. Đúng rồi. Hôm nay chúng tôi vừa họp với giám đốc Triệu rồi. Đúng là có vấn đề, nhưng đều là những thứ mà anh đã dự đoán trước. Chúng tôi đã cố gắng xử lý rồi. Sao tôi ngửi thấy mùi trứng cà chua vậy? Đây là món mì trứng cà chua. Tôi vốn định làm cho anh. Nhưng nếu anh không muốn ăn thì để tôi mang về tối ăn cũng được. Món này ngửi có vẻ cũng ngon đấy. Vậy anh có muốn thử một chút không? Được.
Để tôi giúp anh. Cô định giúp tôi thế nào? Tôi thấy anh hơi lạ, không nghĩ gì khác cả. Tôi bảo cô có suy nghĩ gì khác sao? Sao cô dễ đỏ mặt thế? Trong phòng hơi nóng. Nóng quá. Món này tay nghề nấu nướng cũng được đấy. Sau này gả chồng cũng không vấn đề gì. Sếp quản, tôi còn trẻ. Tôi chỉ muốn chú tâm làm việc thật tốt, báo đáp công bồi dưỡng và sự tín nhiệm của anh đối với tôi. Cô nói xong chưa? Tôi đang muốn ăn. Vậy tôi ra ngoài. Nhìn bầu trời đầy sương, mắt anh như nhòa lệ. Nhớ nhà một chút, có chút không buông được. Tình cảm dần kết nối, chẳng hay ý em thế nào. Xa nhau tựa ngàn năm, em vẫn an lành chứ. Thời gian gợi ký ức, nỗi đau lại hiện về. Mong chờ điều may mắn gặp em đứng đợi anh. Tôi đã kiểm tra lại tài liệu một lần, chắc không có vấn đề gì. Cô vất vả rồi. Đều là việc nên làm, không vất vả. Anh đi làm việc đi, cố lên nhé. Diệp Tiểu Bạch, có chuyện gì vậy? Có phải chị đem chia hết đồ ăn tôi mang cho quản nhất Hạc rồi không? Là tôi đem chia, nhưng mà đây là ý của sếp quản. Tôi vừa đi, chị lại mang đồ ăn đến cho anh ta, rồi đem chia đồ ăn của tôi cho người khác. Có ý gì vậy? Là anh ấy bảo ăn không quen đồ quá nhiều dầu mỡ. Không phải vấn đề này. Tôi đang theo đuổi anh ấy, chị có hiểu không? Thế này nhé, nói thẳng đi. Chị muốn tỏ ra ân cần với sếp trước hay là muốn cạnh tranh công bằng? Muốn tỏ ra ân cần thì tôi khinh thường chị. Còn nếu cạnh tranh công bằng, chị thích anh ấy tôi không có ý kiến gì. Không phải, tôi với quản nhất Hạc không phải như cô nghĩ đâu. Nếu vậy thì có phải đơn giản hơn không, chị Tiểu Bạch? Chị xem, nếu như chị với anh ấy không có ý gì thì chị đừng làm tốt như vậy được không? Ý tôi là chị đừng nấu ăn quá ngon, kém hơn tôi chút là được. Hoặc là chị nói với tôi anh ấy thích ăn gì, vì sao chị mang tới anh ấy lại ăn, tôi đưa thì không. Có thể là do khẩu vị của anh ấy. Người ta nói muốn nắm bắt được trái tim người đàn ông thì phải nắm bắt được dạ dày của anh ấy trước. Tuy câu nói này xưa rồi nhưng vẫn đúng. Tôi không thể để chị nắm được cả dạ dày lẫn trái tim của anh ấy được. Chị mau nói với tôi đi, rốt cuộc anh ấy thích ăn gì để tôi mua cho anh ấy. Nếu không được tôi sẽ bảo Maggie làm cho anh ấy. Nếu như chị không nói, chứng tỏ trong lòng chị có ý đồ với anh ấy. Còn nói là chị không thích quản nhất Hạc. Mì trứng, anh ấy thích ăn mì trứng gà. Được, được. Vậy tôi đi trước đây. Cảm ơn chị Tiểu Bạch.
Những người nông dân hôm đó đến làm loạn, không sót một ai, đều ký hợp đồng với công ty sự nghiệp cây trái rồi. Tôi không lo về mấy người nông dân đó. Tôi lo nhất là Nguyễn Đông. Không biết ông Triệu nói với anh ta thế nào rồi. Tôi chỉ sợ anh ta lợi dụng chuyện hôm đó, lại lấy đó làm cớ. Được rồi, đừng nói chuyện công việc nữa, chúng ta nói chuyện cá nhân đi. Nói đi, vì sao? Vì sao cái gì chứ? Anh diễn cũng sâu đấy. Bác sĩ nói với tôi rồi, anh đã có thể xuất viện từ 2 hôm trước. Anh cứ ở đây mãi, bảo tôi đưa tài liệu cho anh, thức đêm tăng ca, không xuất viện. Rốt cuộc là anh thích ở bệnh viện, hay là có mục đích khác? Anh không thấy hiệu quả làm việc của tôi ở bệnh viện cao hơn sao? Từ khi nào anh trở thành ngư phu rồi? Cái gì mà ngư phu? Giăng lưới đánh cá ấy. Anh xem, hàng ngày 2 cô gái tranh nhau mang đồ ăn cho anh không sợ bị bội thực à? Ngày đầu tôi đã nói với Kim Tử rồi, đồ cô ấy mang tới tôi không ăn nổi. Nhưng cô ấy không chịu nghe. Vậy biết phải làm sao? Vậy là anh chấm Tiểu Bạch sao? Không phải anh định đuổi Tiểu Bạch thật đấy chứ? Này, khẩu vị của anh thay đổi từ khi nào vậy? Thích kiểu như vậy à? Tôi chỉ thấy cô ấy làm việc rất hiệu quả. Đồ ăn cô ấy làm cũng phù hợp cho tôi dưỡng bệnh, đơn giản vậy thôi. Đây chính là cái gọi là ăn. Mỹ nhân và yêu. Khi thích một người luôn gắn với chuyện ăn uống, vị giác này giúp anh giải phóng hormone. Với kiểu người thân tàn não tốt như anh, đại não sẽ giải phóng rất nhiều endorphin, gọi là hormone giảm đau. Nói một cách thông tục hơn nữa là hưng phấn tình yêu. Anh có tin tôi hưng phấn cho anh xem không? Được rồi, anh cứ tiếp tục giả bệnh ở đây. Tôi còn có việc bận, tôi đi trước đây. Thích một người luôn gắn với chuyện ăn uống, vị giác sẽ giúp anh giải phóng hormone. Sếp à, hôm nay Kim Tử mang cơm cho anh, tôi không đến nữa. Lễ hội trái cây, công ty sự nghiệp cây trái. Không tồi đâu, hoan nghênh mọi người. Hoan nghênh. Sếp quản đến rồi à? Mời anh. Mọi người vào đi, hoan nghênh, hoan nghênh. Đây là trang trại cây trồng thử nghiệm của công ty sự nghiệp cây trái. Tổng cộng có 10 mẫu chất lượng cao, dịch vụ tốt, là tinh túy của công ty sự nghiệp cây trái. Cam Navel là sản phẩm mẫu của chúng tôi mùa này. Vườn cam bên này, mọi người có thể xem thử. Có ai rơi tiền dưới đất à? Đại ca. Đại ca. Tôi xin lỗi. Tôi muốn xin lỗi chuyện ngày hôm qua. Tôi chỉ cần có thể khiến anh bớt giận, anh bảo tôi làm gì cũng được. Tôi thật sự không muốn vì chút chuyện riêng hôm qua mà khiến anh nghi ngờ năng lực của tôi. Ý cô nói là tôi công tư không phân minh. Không, tôi không có ý đó. Ý tôi là tôi nguyện sẽ nỗ lực gấp đôi, lấy công chuộc tội vì công việc. Diệp Tiểu Bạch, lần này mục đích cô đến đây là để trợ giúp cho tôi, thay tôi gánh vác công việc. Nhưng bây giờ, việc cô đang làm lại gây ra cho tôi sự phiền phức không đâu vào đâu. Cô suy nghĩ cho kỹ đi, nên lấy công chuộc tội thế nào? Ông thử cái này đi, chúng ta qua bên kia xem nào.
Xong rồi, đại ca đã bị mình chọc giận to rồi. Khó khăn lắm mới được công nhận một chút, lại về số 0 rồi. Diệp Tiểu Bạch ơi là Diệp Tiểu Bạch, mày làm sao để được ở lại Hồ Nam đây? Tạm biệt, tôi đi trước nhé. Được, đợi tin của anh nhé, không thành vấn đề, cảm ơn, tạm biệt. Anh Quản, Tiểu Bạch, việc ngày hôm nay thành công ngoài mong đợi đấy. Có mấy nhà đầu tư chuẩn bị hợp tác với tôi. Đây đều là công lao của hai người. Tối nay nhất định phải chúc mừng một trận nhé. Nhất định phải uống mấy chén. Chị Tiểu Bạch, vậy hai chúng ta... Con gặp chị Tiểu Bạch có chút việc, được. Tạm biệt, tạm biệt. Lại đây nào chị Tiểu Bạch. Nào, ngồi đi. Vất vả rồi, ngồi uống cốc cà phê. Chào cô, cho tôi 2 cốc Americano. Vâng, cảm ơn. Kim Tử, tôi còn phải làm việc nữa. Không vội đâu, uống cốc nước đã. Chị còn bao nhiêu việc? Hay là để tôi tìm người giúp chị nhé? Không cần đâu, cũng không còn nhiều nữa. Không còn nhiều nữa thì chị Tiểu Bạch, công việc không còn nhiều nữa. Hay là chị về thâm quyến trước đi. Chị không thấy chị ở đây rất ảnh hưởng đến tôi với Quản Nhất Hạc sao? Tôi không có. Dù sao, nếu chị về thâm quyến rồi, hai chúng ta còn có thể vui vẻ làm bạn với nhau. Nếu chị cứ ở đây mãi không đi, tôi sẽ nghĩ là chị có tình ý với anh Quản đấy. Không có đâu. Tôi phải làm xong công việc của mình rồi mới xin về sớm được. Một lời đã định. Lâu rồi không gặp, đúng thế. Sếp Trương cũng ở đây sao? Chuyện lần trước cô nói với tôi đã nói lại với ông Vương rồi. Thế nào? Nhìn ra vấn đề chưa? Xem tình hình này là ông Triệu muốn tìm con rể ở đây. Gì mà tìm con rể chứ? Chả trách người ta nói cô là dây chuyền sản xuất. Bây giờ Triệu Kim Tử có chuyện gì hay không cũng chạy đến chỗ chúng ta, tặng đồ ăn thức uống này. Cô tưởng là tặng cho chúng ta ăn đấy à? Bữa tiệc ngày hôm nay làm cho ai xem chứ? Đây là bồi câu ném ra để câu con cá lớn Quản Nhất Hạc. Triệu Kim Tử là con gái duy nhất của Triệu Phúc Thành. Công ty sự nghiệp cây trái muốn lên sàn thì với sản nghiệp lớn như vậy, tương lai phải tìm một người tài giỏi để quản lý chứ. Cô sao thế? Tâm trạng không được tốt sao? Không phải, chắc hôm nay tôi hơi mệt. Đúng rồi, sếp Cao Sơn, tôi muốn xin về thâm quyến trước. Tại sao? Công việc ở đây sắp xong rồi, cuối tháng thì cùng về. Những gì tôi có thể làm ở đây, tôi đều làm xong rồi. Dù sao thì tôi cũng chỉ được điều tạm đến đây. Cũng nên quay về dự án của Hâm Hà. Được, vậy tối nay uống một chút với anh Cao Sơn đã. Nào. Cạn nhá, cạn đi. Đầy vào. Cạn đi. Cạn nào. Cạn đi. Tôi ra nghe điện thoại đã. Đợi tôi quay lại. Được, nếu quay lại đấy, chúng ta uống tiếp. Mời cô. Cảm ơn. Anh Quản, anh đang ở đâu thế? Nhanh qua đây đi. Không đến là ăn xong luôn đấy. Tôi đang tập hợp lại tài liệu, không đi được. Anh không cần phải đợi tôi đâu. Tiểu Bạch, toàn là người thích mình. Hoạt động ngày hôm nay là ý tưởng của cô, đúng là thành công vượt mong đợi đấy. Ly rượu này cô nhất định phải uống với tôi. Nào, mời cô. Tôi thật sự không thể uống được nữa, cảm ơn. Chị Tiểu Bạch, hai chúng ta cùng uống một ly nhé. Tôi không uống thêm được nữa đâu. Không phải lần trước chị uống được lắm sao? Uống một ly đi. Đúng rồi, chị nói thêm với tôi đi. Quản Nhất Hạc, anh ấy còn thích gì không? Bình thường có sở thích gì đặc biệt? Cô tự hỏi anh ấy là được rồi. Cũng phải.
Dù sao tôi cũng còn nhiều thời gian bên anh ấy, còn nhiều cơ hội để hiểu anh ấy hơn. Vậy tôi đi trước đây. Đừng, chị còn chưa uống ly rượu này mà. Uống đi. Tử lượng tốt. Tiểu Bạch, chúng tôi mời cô một ly. Tôi thật sự không uống được nữa. Chị Tiểu Bạch, mọi người vui mà. Nào, cạn ly đi. Tôi mời các vị. Sếp quản, sao giờ mới tới? Mọi người đang hỏi. Lát nữa uống tiếp. Xin cảm ơn nhé. Bọn tôi đi nhé. Hết rượu vang rồi. Hai người đợi tôi nhé. Tôi đi lấy thêm rượu cho hai người uống. Được. Cô còn có thể chạy không? Tôi chạy được. Nào. Cô ổn không? Thế nào? Thế nào rồi, sếp quản? Anh đứng yên đi. Đứng thẳng lên. Đừng nghiêng. Đứng yên nào. Đừng lắc. Được. Quản Nhất Hạc, tôi muốn cảm ơn anh. Tôi lớn thế này, anh là người đàn ông đầu tiên chắn trước mặt bảo vệ tôi. Tử lượng không tốt còn uống nhiều như vậy. Tôi đưa cô về nghỉ ngơi sớm. Đi. Sếp quản, anh đẹp trai quá. Về thôi nào. Đi. Mình lại uống say rồi. Không nói gì sai nữa chứ. Mình đã nói gì chứ? Bình tĩnh, bình tĩnh. Anh là người đàn ông đầu tiên chắn trước mặt bảo vệ tôi. Sếp quản, anh đẹp trai quá. Triệu Kim Tử là con gái duy nhất của Triệu Phúc Thành. Công ty sự nghiệp cây trái lại sắp lên sàn. Sản nghiệp lớn như thế này không phải cần tìm người quản lý sao? Chị về thâm quyến đi. Chị không cảm thấy mình ở đây ảnh hưởng đến tôi và Quản Nhất Hạc sao? Nếu chị không đi, chứng tỏ chị có tình ý với anh ấy. Diệp Tiểu Bạch, tỉnh táo lại đi. Phải biết lượng sức mình. Alo, Marvin, tôi đang có chuyện muốn nói với cô. Bên công ty sự nghiệp cây trái, cô xong việc rồi chứ? Cô mau về đi, dự án Hâm Hà bận không kịp thở đây. Chị Mary tìm người thế vào chỗ cô rồi đấy. Dự án Hâm Hà khởi động rồi khởi động lâu rồi. Người bên họ khó chơi lắm. Giờ tôi bận cả ngày, ngủ không được 4 tiếng, đầu còn không kịp gội. Làm xong chưa? Xong rồi. Thôi nhá, cô mau về đi, tạm biệt.
Tôi ra đây. Tiểu Bạch, đại ca, vào đi. Đại ca, công việc của tôi bên này cũng xong rồi. Tôi muốn xin về thâm quyến trước. Nhưng dự án công ty sự nghiệp cây trái vẫn chưa hoàn thành. Đã đòi về nhanh thế sao? Bên này anh và anh Cao Sơn có thể lo được. Dự án Hâm Hà của tổ chúng tôi đối với tôi mà nói rất quan trọng. Với lại hiện đang rất thiếu nhân lực. Bên này cũng thiếu người mà. Thật ra nếu như sếp Cao phát huy hết năng lực, thiếu người khác chứ không thiếu anh ta. Con người tôi trước nay không làm chuyện ép người ta ở lại. Cô quyết định đi tôi cũng không giữ. Cô muốn đi thật sao? Vậy thế này đi. Tối nay tôi mời cô ăn cơm, coi như bữa chia tay. Được. Tôi ra đây. Tôi ra đây. Đợi tôi một chút. Chị Tiểu Bạch, tôi muốn chị làm chứng cho tôi. Cái gì? Tối nay tôi định tỏ tình với Quảng Nhất Hạc. Kim Tử, Quản, em có chuyện muốn nói với anh. Chuyện gì? Em yêu anh. Cái gì? Hai người nói chuyện nhé, tôi còn có chút việc chưa xong. Diệp Tiểu Bạch, em yêu anh. Em thật sự rất yêu anh. Từ nhỏ tới lớn em chưa từng có cảm giác này. Thật đấy. Em chưa từng chủ động theo đuổi người khác. Em không biết nói ra lúc này có phải là muộn không. Nhưng em phải nói cho anh biết, em thật sự yêu anh. Tôi thích nghe bài hát của ban nhạc Beyond. Vậy thì sao? Em cũng thích nghe nhạc của Beyond, rất hoài cổ. Đối với cô là hoài cổ, nhưng với tôi là kinh điển. Đó là thanh xuân của tôi. Đó là bài hát thời trẻ tôi nghe cho đến tận bây giờ. Đã quen rồi. Cho dù có ca sĩ mới tôi cũng không nghe họ. Mỗi lần đi hát karaoke tôi chỉ gọi bài Không do dự nữa. Vậy thì không cần do dự nữa.
sân bay rồi. Cảm ơn hai sếp đã chăm sóc tôi. Chúc cô lên đường bình an. Thật ngại quá, hiện giờ chúng tôi đang kiểm tra thang máy. Chuyện gì vậy? Nghe nói có một cô gái bị kẹt ở tầng 1. Xảy ra chuyện gì vậy? Thang máy bị hỏng. Nghe nói là rơi xuống tầng 1. Có người bị kẹt ở trong đó. Hình ảnh hiển thị cuối cùng trên camera giám sát là một cô gái trẻ tuổi. Cô gái đó có mang hành lý không? Hình như là có. Không biết thế nào rồi, nguy hiểm quá. Làm phiền một chút. Anh không thể vào. Xin lỗi, bạn tôi ở bên trong. Bạn tôi ở bên trong. Tôi xem một chút, người bên trong thế nào rồi. Chúng tôi đang cố hết sức để giải cứu. Đang đi thang máy sợ quá, ai dám đi nữa. Hy vọng người không bị làm sao. Gọi xe cứu thương đi. Ra rồi, xem ra người không bị sao. Không sao là tốt rồi, mau kiểm tra đi. Là một cô gái, đưa đến viện đi. Việc này phải quy trách nhiệm. Sợ gần chết. Không được, mình không thể để lỡ Diệp Tiểu Bạch. Làm chúng tôi sợ run cả người đây. Taxi, đi sân bay ngay. Vâng. Xin hỏi một chút, có phải có một cô gái đặt xe đi sân bay không? Vâng. Cho tôi xin biển số xe. Đuổi theo bạn gái à? Đừng nôn nóng. Tôi cũng từng trẻ tuổi, tôi hiểu. Có điều theo đuổi bạn gái giống như cậu cũng rất liều. Đại ca. Tiểu Bạch, cuối cùng đuổi kịp cô rồi. Bác Tài, tiếp tục đi đi, cảm ơn. Đại ca, sao anh lại tới đây? Tiểu Bạch, cô có biết vừa rồi trong khách sạn xảy ra chuyện gì không? Chuyện gì vậy? Thang máy rơi từ tầng chúng ta ở xuống tầng 1. Hả? Vậy anh ở bên trong, tôi tưởng là cô ở bên trong. Lúc đó tôi cảm giác như chính mình rơi thang máy vậy. Tôi chưa từng căng thẳng đến như vậy. Chưa từng sợ hãi mất đi một người đến thế. Vậy nên tôi không biết cách theo đuổi con gái. Từ sau khi tôi vào công ty chỉ yêu một lần, lại còn thất bại. Cho nên tôi cũng không biết cách yêu đương. Nhưng con người tôi có ưu điểm, chính là hiểu rất rõ bản thân rốt cuộc muốn điều gì. Ưu điểm này rất tốt. Cả đêm hôm qua, tôi cứ nghĩ liệu có phải là cảm giác sai không? Thế nên tôi muốn bình tĩnh lại, xem lại cảm giác của bản thân. Nhưng vừa rồi tôi đã hiểu, gặp đúng người thì không nên lãng phí thời gian. Ai biết được lần bỏ lỡ này liệu có phải là cả đời. Giờ còn cách sân bay khoảng 5 cây. Với tốc độ này có thể 3 phút nữa em sẽ xuống xe. Tôi không có nhiều thời gian như vậy. Thế nên Tiểu Bạch, anh yêu em. Anh cảm thấy tình yêu đến có vẻ nhanh chóng. Nhưng tình yêu đến thì cũng đến rồi. Anh biết em chính là người đó. Anh không biết trên mạng em nói những lời kia có phải là muốn nói với anh không. Nhưng 2 ngày nay trong đầu anh đều nghĩ đến chuyện của em. Với lại hai bên cứ đoán giả đoán non như vậy, chỉ bằng đơn giản nói một câu:
Anh yêu em, thế cho nó thẳng thắn, trực tiếp. Trên mạng. Đại ca, không phải tôi... Đúng rồi. Anh còn chưa hỏi em nghĩ thế nào về anh? Anh biết em vừa kết thúc một mối tình, giờ có thể không có tâm trạng để bắt đầu một mối tình mới. Thậm chí có chút mâu thuẫn. Nhưng anh sẽ cho em thêm thời gian để em hiểu con người không thể giống nhau. Anh đến cả cuộc sống sau này của chúng ta đều đã nghĩ xong cả rồi. Sau này chúng ta cùng nhau chung sống, sinh con, chăm sóc bố mẹ. Tất cả các khoản chi tiêu đều do anh gánh vác. Anh chỉ hy vọng em có thể chăm sóc cho gia đình chúng ta thật tốt. Bên Phong Thịnh cạnh tranh khốc liệt. Nói thật, thu nhập của em cũng không cao. Anh hy vọng có thể sắp xếp cho em làm ở những chỗ tư vấn thiết kế hoặc là công ty đầu tư. Ở đó anh có bạn. Bên đó tuy không bằng Phong Thịnh, nhưng lương cao, làm việc cũng thoải mái. Anh muốn em có một cuộc sống yên ổn, hạnh phúc. Bình tĩnh, Tiểu Bạch, đừng u mê. Thứ chúng ta muốn cơ bản là không giống nhau. Nếu như mới bắt đầu đã cảm thấy không phù hợp thì chi bằng đừng bắt đầu. Chúng ta đều cần phải suy nghĩ thêm. Cạn ly, cạn ly. Các vị đồng nghiệp, công ty sự nghiệp cây trái có thể niêm yết thành công đều nhờ vào sự giúp đỡ của Quản Nhất Hạc và Cao Sơn. Nói về độ chuẩn xác hay là tốc độ của dự án này đều rất hoàn hảo. Xin cảm ơn mọi người. Xin cảm ơn mọi người, cảm ơn sếp. Thật ra, lần này dự án có thể hoàn thành thuận lợi như vậy. Diệp Tiểu Bạch của Tổ 1 cũng có công rất lớn. Diệp Tiểu Bạch là người của Tổ 1. Theo quy tắc, dự án công ty sự nghiệp cây trái không thể tính là của họ. Mọi người, nào, chúng ta cắt bánh kem thôi. Nào, cắt bánh thôi. Anh làm gì thế? Chúng ta vừa ăn mừng, bật rượu, cắt bánh. Sao em lại đi? Phương án về công ty Hâm Hà còn chưa làm xong, mai đã phải nộp rồi. Vậy đi, anh giúp em thư giãn. Chúng ta tự ăn mừng. Đợi chút nhé.
Chiếc bánh này là anh làm. Anh làm rất lâu, cuối cùng cũng làm được. Chiếc bánh trông hơi xấu. Nào, chúc mừng. Được rồi. Chuyện công việc chúng ta nói xong rồi. Giờ là lúc phải nói về chuyện riêng của chúng ta. Chuyện hoa của anh, tôi thành thật xin lỗi. Em nghĩ xong rồi à? Tôi vẫn chưa đủ hiểu anh. Hơn nữa, tôi thấy chúng ta có lẽ không hợp với nhau. Em lại trốn tránh. Được, em nói đi. Chúng ta không hợp ở chỗ nào? Anh nhìn ra em cũng thích anh. Em có thể cho chúng ta một cơ hội không? Để chúng ta thử hiểu nhau một cách đơn giản, hoàn chỉnh. Việc của tôi còn chưa làm xong. Tôi đi trước đây. Em không trả lời anh không cho đi. Tôi không biết phải trả lời anh thế nào. Em có thấy tim anh đang loạn nhịp không? Vậy anh cần đi khám đi. Em chính là bác sĩ của anh. Nhất Hạc, sếp Thôi tìm anh đấy. Thôi, anh mau đi đi. Vậy anh đi trước nhé. Giận anh à? Không đâu. Giữa anh và Mary là chuyện diễn ra từ 5 năm trước rồi. Em không phải vì việc này. Thật không đấy? Ai mà chả có người yêu cũ chứ. Nhưng nghĩ đến quan hệ trước đây của anh và chị ấy, và cả quan hệ với em bây giờ, vốn dĩ em và Mary đã có vài hiểu lầm. Giờ thì hay rồi. Chỉ e là mối quan hệ lại càng không thể lý giải nổi. Thật chẳng biết làm sao. Có người đang ghen kìa. Đâu có. Thấy chị ấy đưa con đi làm, đột nhiên em thấy hóa ra chị ấy cũng rất vất vả. Vốn tưởng chị ấy là một cỗ máy làm việc, giờ mới biết chỉ là không có sự lựa chọn nào khác. Đó là lý do mà ngay từ đầu anh đã muốn em rời khỏi Phong Thịnh. Chính vì trong nghề này có quá nhiều phòng vệ, tranh giành, hãm hại.
Nếu em muốn vừa có được thành tích trong công việc, lại vừa chăm lo được cho gia đình và cuộc sống, thì đó là điều không thể. Em nghĩ có thể kết quả sẽ khác thì sao? Em đang nói chúng mình. Mong muốn gặp may thực ra là biểu hiện của chưa đủ trưởng thành. Thế nên anh mới mong là em sẽ cân nhắc về đề nghị của anh. Hôm nay thấy Mary vất vả xoay sở như vậy, em có hơi lo sợ. Em sợ chúng ta sẽ giống như anh và Mary trước đây, chia tay vì công việc. Hãy tin anh, chúng ta sẽ không như vậy đâu. Chào cô, xin hỏi có bàn cho hai người không? Được, cảm ơn. Em đến trước đi, anh sẽ theo sau em làm trinh sát. Chị Tiểu Bạch, chúng ta đi ăn mì đi, tôi có việc muốn hỏi chị. Tôi có hẹn rồi, tôi đi trước nhé. Chị hẹn ai đấy? À, chỉ là dạo này ngày nào cũng ăn mì, nên tôi muốn đổi khẩu vị một chút. Được, vậy tôi ăn gì cũng được, chị chọn món đi. Chị, xin lỗi nhé, em đến muộn. Hôm nay thực sự nhiều việc quá. Thì ra hai chị em định đi ăn bữa cơm gia đình à? Vậy tôi không tham gia nữa, chị Tiểu Bạch tôi đi trước nhé. Tạm biệt, tạm biệt. 2 phần bít tết đều là chín vừa. Vâng, thế đủ rồi, cảm ơn. Chị Tiểu Bạch, một mình chị ở đây ăn bít tết sao? À, Nguyệt Nguyệt đi vệ sinh rồi. Được, vậy mọi người ăn đi. Phục vụ, cho gọi món. Vâng, anh đợi một chút. Yên tâm, anh có cách. Trong lòng anh ấp ủ hình bóng em, trước giờ chưa từng lãng quên. Anh vẫn một mình trong màn đêm tĩnh mịch, âm thầm tiến gần đến bên em. Có những chuyện không thể tự kiềm chế, sợ em sẽ rời xa anh. Anh cũng lo lắng ngày càng yêu em hơn, chỉ có thể tự hỏi lòng mình, không biết phải định nghĩa thế nào. Phải chăng là tình yêu đã đến, rung động vì em, tim đập vì em. Ánh mắt của em khiến anh không thể kiềm chế. Anh phải làm thế nào mới có thể bước vào trái tim em? Đây là món sườn kho, gà cay, tôm cay, coca cánh gà, đầu cá hấp ớt, đậu phụ tứ xuyên. Còn có một bát cơm lớn nữa. Thêm một bát chè yêu thích nhất nữa. Này Tiểu Bạch, qua đây cùng ăn đi. Sao gọi nhiều thế? Sếp quản mời ăn khuya đấy, cùng ăn đi. Chỉ có 2 người thôi à? Đúng vậy, anh quản nói anh ấy xong việc nên về luôn rồi, anh ấy không ăn. Rung động vì em, tim đập vì em. Thế giới của anh chỉ có em. Xuân hạ thu đông, nóng bức
hay giá buốt đều ở bên em. Rung động vì em, tim đập vì em. Ánh mắt của em khiến anh không thể kiềm chế. Anh phải làm thế nào mới có thể bước vào trái tim em? Anh nóng vội gọi em ra đây có chuyện gì vậy? Muốn gặp em thôi. Làm em giật cả mình. Sao giờ em tăng ca còn nhiều hơn cả anh thế? Lần này tuy là lay động được giám đốc Tần, nhưng vẫn còn rất nhiều vấn đề đang đợi em giải quyết. Em chỉ có một chút thời gian để ra ngoài gặp anh thôi. Vẫn còn nhiều việc phải làm lắm. Sao phải vắt kiệt sức được như vậy chứ? Đổ cuồng công việc. Em không cố gắng thì phải làm sao? Có điều, qua những chuyện diễn ra gần đây mới thấy thật khó để cân bằng giữa cuộc sống và công việc. Tiểu Bạch, anh và em đều là người có tư duy lý trí. Chúng ta nhất định sẽ sắp xếp được tương lai tốt hơn người khác. Này, hai người, tuy rằng giờ là 10 giờ tối, nhưng số người có mặt trong tòa nhà này cũng không ít hơn ban ngày là mấy đâu. Có phải gan cũng lớn quá rồi không? Không sợ bị phát hiện à? Phát hiện gì rồi? Được lắm. Ba người mở cuộc họp riêng sau lưng tôi, thật chẳng ra làm sao cả. Chuyện này, chị à, sao lại hẹn em ra đây chứ? Đây là nơi họ tập thể dục mà. Không phải chị đang muốn mượn dưỡng da của em sao? Chúng mình đến phòng vệ sinh là được rồi. Phải rồi, mình đến đó đi. Chúng tôi đi trước nhé. Tạm biệt. Tạm biệt. Anh ra đây làm gì vậy? Gọi điện thoại. Tiểu Bạch cũng gọi điện à? Trước giờ tôi không quan tâm chuyện của người khác. Tiểu Bạch, em ngủ chưa? Tiểu Bạch. Tiểu Bạch. Tiểu Bạch, anh đây. Tiểu Bạch, em mở cửa đi. Tiểu Bạch. Em biết không, lúc nãy Triệu Kim Tử cãi nhau với bố cô ấy. Cô ấy bảo anh muốn ở lại Thâm Quyến làm việc, chứng tỏ cho bố cô ấy thấy, còn muốn anh tìm nhà giúp. Em không sao chứ? Em không sao. Tiểu Bạch, em sao thế? Sao không trả lời tin nhắn của anh? Em mệt rồi, không muốn nói chuyện. Không sao. Vậy em nghỉ ngơi đi. Anh sẽ ở đây cùng em. Ngay từ đầu anh đã muốn em rời khỏi Phong Thịnh. Chính vì trong nghề này có quá nhiều phòng vệ, tranh giành, hãm hại. Nếu em muốn vừa có được thành tích trong công việc, lại vừa chăm lo được cho gia đình và cuộc sống, thì đó là điều không thể. Nam nữ cùng ngành đầu tư, nếu muốn trở thành vợ chồng kết tóc xe duyên, thì e là một chuyện không hay. Tôi biết công ty cậu không cho cậu và Tiểu Bạch yêu nhau. Nhưng nếu hai đứa cứ tiếp tục lén lút thế này, đến cuối cùng người chịu thiệt vẫn là phụ nữ, đúng không? Cậu là cấp trên của nó, hơn nữa cậu lại là đàn ông, cậu nên gánh vác trách nhiệm. Quản Nhất Hạc. Chúng mình cứ tiếp tục thế này sao? Mấy hôm nay mẹ gọi điện cho em suốt, hỏi em làm sao.
Hôm nay tự nhiên em thấy rất ngưỡng mộ Triệu Kim Tử. Cô ấy thích anh, có thể nói cho cả thế giới biết. Còn khi chúng ta ở bên nhau, anh chỉ tra tài liệu giúp em thôi cũng phải tránh hiểm nghi, giấu giấu giếm giếm. Thật sự rất mệt mỏi. Lẽ nào đây chính là cuộc sống của chúng ta? Tiểu Bạch, đợi anh 2 phút nhé. Anh sẽ quay lại ngay. Tiểu Bạch, đây là đôi giày lần trước em nói bị cọ sát vào chân. Anh đã xử lý xong rồi. Nào, em thử xem. Đi vài bước xem sao. Có bị cọ sát nữa không? Hình như hết cọ rồi. Người bạn chuyên làm giày cao gót của anh đã dạy anh. Xem ra rất hữu ích. Tiểu Bạch, giày không vừa chân, chúng ta có thể nghĩ cách thay đổi nó, để nó hợp với chân hơn. Thực ra cuộc sống của chúng ta cũng vậy. Nếu không thuận lợi thì cần thay đổi nó. Đừng vì một chút khó khăn mà khiến chúng ta không dám bước đến tương lai. Anh muốn nói gì? Tiểu Bạch, đây chỉ là một chiếc ghim giấy. Nhưng giờ nó là một chiếc nhẫn. Thực ra trước ngày hôm nay, anh đã tự nói với lòng mình rất nhiều lần. Anh xác định anh muốn sống nốt phần đời còn lại cùng em. Vốn định chuẩn bị sẵn nhẫn mới cầu hôn em. Nhưng hôm nay thấy em buồn thế này, anh thấy mình không thể chờ thêm được nữa. Anh không muốn yêu đương cũng phải lén lút khổ sở như thế. Anh mong em có thể lấy tư cách là vợ anh để nắm tay anh, đứng bên anh, cùng anh bước đến tương lai của chúng ta. Tiểu Bạch, anh thật sự rất yêu em. Em có đồng ý lấy anh không? Em yên tâm. Có anh ở đây rồi.